Chào mừng mọi người nhá, chào mừng mọi người đến với kênh của mình. Trong hình này là mô hình của một căn nhà mà mình đang thực hiện thiết kế. Thì các bạn đang làm cái mô hình của căn nhà đấy. Mô hình của căn nhà này được làm toàn bộ bằng tre. Căn nhà này ra ngoài thực tế cũng sẽ được làm toàn bộ từ tre mọi người nhá. Mình sẽ quay chi tiết các cấu kiện, chi tiết các góc, chi tiết các cột, các dầm, các kèo, xà gồ và cấu trúc cụ thể của ngôi nhà này như thế nào cho mọi người xem nhá. Trước mặt mình là mô hình và trên tay mình là hình ảnh concept mình đã vẽ hôm trước. Bên cạnh này là một căn hình chiếc lá này. Căn này thì đang thực hiện thi công. Tiếp theo chính là căn này. Mình đã vẽ concept mặt bằng tổng thể của nó. Chính là nó đây. Mình đang thực hiện làm mô hình, mô phỏng thực tế chi tiết cái cấu trúc từng bộ phận, từng cấu tạo của nó như thế nào. Thì mọi người nhìn vào đây sẽ thấy là dãy này mình sẽ làm 3 căn. Đầu tiên là căn chiếc lá, sau đó thì căn đôi. Căn này nó sẽ là căn đôi nhá. Sẽ có 2 giường ngủ, 1, 2 và bể bơi nằm ở giữa. Căn thứ ba đó là căn hình trái tim. Căn trái tim là mình đã làm mô hình xong. Đây nhá, chi tiết của căn này. Mọi người nhìn mặt tiền của nó này. Toàn bộ cái mặt này sẽ là view suối. Cấu trúc và ý tưởng của nó ban đầu mình lấy ý tưởng nó là một chiếc lá. Cũng là một chiếc lá nhưng chiếc lá dài. Trải dài từ bên này qua bên này. Cái lá này lấy ý tưởng từ hình một cái lá chuối nhé mọi người nhé. Hoặc là một cái lá rong. Nó sẽ trải dài như thế này luôn. Và mọi người nhìn trên mặt bằng sẽ thấy đường cong mềm mại của chiếc lá này. Chỗ này nó sẽ có một cái khoảng lõm. Và bên này cũng thế này. Bên này có một khoảng lõm. Vì ở vị trí này nó có một cái cây. Mình đã vẽ cây ở đây. Cây này chính là cây vải. Đó, khu vực này là một cây vải mọc lên và cái tán của nó ở đây. Thì mình không muốn là chặt cây vải này đi. Mình muốn giữ lại cây. Chính vì vậy mà mình sẽ làm cái mái của nó khuyết vào đây. Tiếp theo mặt này. Mặt này sẽ có các cây ở đây. Đây có một cây cau này. Nó sẽ mọc lên đây sát vào mái này luôn. Chỗ này có một cây cau. Chỗ này có một cây cau. Một cây cau vua nhá. Một hàng cau vua chạy dài ở đây. Khu vực này là bể bơi mọi người nhá. Vị trí này chính là cái bể bơi. Đó. Phía này chính là nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh thì có công năng là bao gồm lavabo này, tắm đứng và bệt. Góc này mình sẽ đặt một cái bồn tắm nằm. Vị trí này chị em nằm ở đây tắm để có thể view suối và chụp ảnh check-in. Ở đây chính là vị trí cầu thang đi lên tầng 2. Cầu thang thì mình sẽ thiết kế như sau. Mình sẽ đảo đi ngược lại theo hướng này. Mọi người nhìn thấy cái chiều cái bút này. Độ nghiêng của cái bút này chính là cầu thang. Vị trí này là lối vào. Khi vào đây này thì trong này ngay cạnh đây sẽ là bể bơi. Chỗ này nó giống như một cái sảnh. Và từ đây có một cái cầu thang đi chéo theo cái bút là mình đặt ở đây. Toàn bộ tầng 1 mình sẽ để không gian trống. Nói là để không nhưng thực chất tầng 1 nó giống như một cái không gian để sinh hoạt chung. Bởi vì căn này là căn mà mình thiết kế để dành cho những cái đội nhóm hoặc là một gia đình có thể đi với 2 phòng ngủ. Một đội nhóm có thể là 4 đến 6 người chơi với nhau. Các bạn nam hoặc các bạn nữ hoặc là cả nam cả nữ khi đi đến đây có thể ngủ được một bên nam một bên nữ, phân chia tách biệt không gian như vậy. Nối tiếp từ phòng ngủ này sang bên đây sẽ có một cái hành lang, chính là cái đường cong này. Sang phía bên này có một phòng ngủ nữa ở đây. 2 phòng ngủ hai bên. Cấu trúc của cái lá này theo hình chữ V cong cong như này. Thế thì cái phần sàn ở dưới, xương chính cấu tạo lên sàn này nó sẽ theo hình V ngược lại. Ví dụ ở đây là theo phương này. Thế còn phía bên đối diện này là theo phương này. Nó sẽ theo kiểu như này. Làm cho cái ngôi nhà nó sẽ chống vặn tốt hơn. Cái cấu trúc nó liên kết tốt hơn. Nhìn trên mặt đứng này mọi người sẽ thấy những cái hệ cột. Nó sẽ là đan chéo. Nó không phải là một cột thẳng như thế này. Mà mình sử dụng cái cấu trúc đó là cột nghiêng. Mỗi một cột này nó không phải là một cột nhá. Mà nó sẽ là một cụm cột bao gồm 4 đến 5 cột, thậm chí là 6 cột. Thì khi một nhóm cột như này nó đâm chéo lên đây, đâm thẳng lên này, đâm chéo lên đây, đâm chéo vào phía trong này. Tức là khi nó tạo một cụm cột như vậy nó giống như một búi tre. Nó sẽ là chịu lực đa hướng. Ví dụ như này, một cột ở đây, một cột ở bên này. Thì khi 2 cột nó đặt nghiêng như này, mỗi một cột này ngoài việc là các cột này nó chịu tải trọng dồn từ trên xuống dưới, nó sẽ chịu thêm tải trọng gió. Thì khi gió nó đẩy ngôi nhà này thì chính những cái vị trí, chính những cột nghiêng này nó sẽ triệt tiêu moment lẫn nhau. Vì vậy mà giúp cho ngôi nhà nó vững chãi hơn. Theo phương mặt đứng này mọi người nhìn thấy những cái cột chéo như vậy. Cột này đang đặt tạm một cột đây nhưng thực chất nó sẽ phải thêm. Ví dụ như này, kể cả cột này cũng vậy, sẽ thêm vào đây. Thì mọi người sẽ thấy là cái nhóm cột này và nhóm cột này nó sẽ có sự giằng chéo với nhau theo phương ngang và thậm chí cả theo phương dọc của ngôi nhà nữa. Nó sẽ chống được cái moment của từng cái phần sàn và phần mái. Với cấu trúc rất nhiều cụm cột xen chéo với nhau như này, nó sẽ triệt tiêu được moment của nhau. Ví dụ cột này nó có cột chéo đổ sang đây, nó sẽ triệt tiêu moment của cột này. Và tương tự kể cả theo chiều này cũng vậy. Vì vậy mà nó giúp cho căn nhà của mình nó sẽ vững chắc hơn.
Phương này cũng thế. Tất cả các cột đều như vậy nhá. Thậm chí mặt trong này cũng vậy. Nó đều là những cái cấu trúc như vậy luôn. Mình sẽ nói một chút về cái cấu trúc của mái. Phần trên này mình sẽ sử dụng nan để đan theo dạng mắt cáo như này. Theo dạng hình quả trám hoặc là hình mắt cáo, mọi người có thể hiểu theo kiểu gì cũng được. Theo kiến trúc truyền thống nó gọi là những cái dui mè. Mình sẽ không làm thẳng mà mình sẽ đan theo hình quả trám chéo như này. Và bên dưới của nó là những cái xà gồ bằng tre, đó, những cái bó tre. Thì khi những cái dui mè đan chéo như này nó sẽ có cấu trúc là giằng chéo, ví dụ giằng từ điểm này đến điểm này. Tiếp theo là một cái lượt giằng ở phía bên dưới. Vì vậy mà giúp cho phần mái này nó vững chãi hơn, nó sẽ chống vặn tốt hơn. Khi mà có gió thổi đến mái nhà này, nó sẽ vặn rất là nhiều chiều theo chiều gió và rất nhiều chiều khác nhau. Những cái hệ cột này với hệ mái giằng theo rất nhiều phương, nó sẽ triệt tiêu được lực gió và giúp cho ngôi nhà nó thêm vững chãi hơn. Mô hình này mình cũng sử dụng toàn bộ là từ cây tre, và ra thực tế thì cấu trúc ngôi nhà này toàn bộ là tre mọi người ạ. Từ móng đến cột đến các dầm, các kèo, các xà gồ, các dui mè, tóm lại tất cả cấu trúc là bằng tre. Mái mình lợp bằng vật liệu đó là cây guột. Bản thân cây guột đó là một loại vật liệu rất sinh thái. Nguồn gốc của cây guột là khi mà bà con ở làng nghề người ta lấy cái lõi của cây đấy về để đan thủ công truyền thống, đan các loại giỏ đựng quà, đựng hoa, đan các cái sản phẩm mây che đan để xuất khẩu, nó là hàng thủ công mỹ nghệ. Nó thừa ra cái phần vỏ của cây guột, thì phần vỏ cây guột nó có đặc tính là rất là cứng, nó giống như một lớp sừng tự nhiên, vì vậy mà nó rất là cứng và nó cũng rất bền với thời tiết nắng mưa. Độ bền của nó là trên 15 năm mọi người ạ. Vậy mà sử dụng vật liệu đấy để lập mái là rất phù hợp, nó chống chịu thời tiết rất là tốt. Xung quanh này là mình sẽ trồng cây, trồng rất nhiều cây xanh, giống như mình vẽ concept ở đây. Nó sẽ là những hàng cây trúc, sẽ là nhiều tầng cây khác nhau từ thấp đến cao để tạo ra cái sự ngăn cách không gian giữa phần bên ngoài này với nội khu của căn này, và cũng là ngăn cách không gian giữa căn này với các căn khác, tạo cho mỗi một căn này có một cái sự riêng tư nhất định. Cái sàn mình đang xếp tạm lên đây để tạo được cái vị trí cũng như là cái xương như này rồi. Chính là phần kết cấu chịu lực, phần xương chịu lực chính cho cái sàn tre, đỡ toàn bộ tầng 2. Công đoạn tiếp theo là bổ sung thêm cột. Đó, mình nghiên cứu cái cấu trúc của cột, bổ sung thêm các cột theo như lúc nãy anh nói đúng không? Vâng. Để tạo ra cái sự cân bằng về thị giác cho những cái cụm cột này với nhau. Ví dụ cột này có thể nó phải ra đây. Xong công việc đấy nhá thì bắt đầu mình mới dán cái sàn này. Bởi vì khi cái sàn này em xác định ấy, em đặt, giả sử em đặt vào đây thì cái nan này là cái xương chính của sàn, mình làm sao nó phải bám sát được vào cột như thế này. Vâng. Đúng không? Rồi bám sát vào cột. Đó, mình càng bám sát được vào cột nhiều thì nó sẽ càng khỏe. Thậm chí là ở ngoài thực tế là mình sẽ phải bó một bó, sẽ phải tổ hợp nó lại với nhau. Có những tổ hợp sẽ phải tổ hợp từ 4 đến 6 cây, thậm chí là nhiều hơn. Vậy trong mô hình này mình chỉ cần tổ hợp 2 cây lại với nhau. Vừa rồi mình đã chia sẻ cho mọi người ý tưởng và mô hình kiến trúc của căn nhà lá gồm có 2 phòng ngủ này. Đây một phòng, bên này một phòng. Tiếp tục thì mình sẽ cho mọi người hoàn thiện nốt cái mô hình này, chuẩn bị cho công tác thi công căn nhà này. Mình sẽ quay chi tiết các công đoạn chuyển thể ngôi nhà này từ mô hình ra ngoài thực tế như thế nào. Và mọi người hãy đón xem video của mình nhé. Mọi người xem video của mình thấy hay thì nhớ subscribe kênh cũng như là chia sẻ video giúp mình nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.